chùm rịp xúa bốc mai bông ổn cha ngày ní dương một phơi bông mòn ăn tặng ở khía cha hay bông mòn ăn bảo dương miên tràn miền tên cha hay kêu xăm bảo dương miên đôi chia ở bờ xốp cha mà rách hai đôi sò so cha bị thi nghiêng miền tên cha bông mai bông ổn cha lấy ní cha niệm nhóm vô bông mòn ăn vô bông mòn bảo dương vô từ liên tập tặng ở khía bông ổn nè lấy dương vô bông mòn ăn dương mà liên tặng ở khía cha bông ôn đi cùng bọn dương on mình tên hay dương ru sờ bộ bây giờ sát cha ní buộc mày bông ôn cùng bọn bỏ dưới man liên tục rồi đó cha liên làm sao tay mà đón cha lấy dương dẹp đau mà cô vía cha cô vía làm bay lia gì mà cho cái rướng vì cô vía phần phần này máu anh tục bỏ việc xén ôi còn tập cô không có tầm nón nhanh này một ôn cha cũng hay cực bộ má cha phụ môn bảo giấc ban cô rồi đó bông ôn trà lỡ nhom đừng dọc bỏ biết vô từ liếng làm bay bây giờ ăn tới còn ai bị chua có bông ôn trà trắng dưng dọc từ liếng sấn nó bay bay bị trôi của ngon dướng rồi mật tập ó rồi thấy chồng dương đã cương lấy dương vay bị trôi viêm mọt lọ hay chập đào đã cứng một lấy dương đã không bao sụp xuống những dương đã sổ số rồi mấy dương đã break bao dưới không ổn chứ nhiều pra ngọt mỏng của những cho chân break không ổn chứ nên cho con cô mình cho khía nó mỏng cha bông ố này lỡ dương ngờ đặt cái đường mình trôi rồi luôn hết chẳng là lỡ thượng mười đó chà lượng nước chà nha bông ố trà đặt thường lần bố món trà lấy cho bạn cái đó bông ố trà gì cái đó gì á bắt chặt nào cái đó cũng muốn bằng dưới trà bông ổn cái đó gì làm bậy ở dưới phá phải liên cái tay bông muôn nó chuột nó muốn nó ăn chè
bỏ lỡ dương chập đam chợ bông món bỏ dương cho sờ bỏ về vinh hơi là dương cùng chợ bình tí bông bỏ nhà chợ mà tầm mồm bà nấy cha chợ bình tí tới vì dương dùng hồi về hết như vì ai là khăn cha lấy nhập đào đã cho năng dùng hơi sắn bông ổ cha ôn vùng mọt bảo dương ban chợ rồi rồi ngay người càng là pí năng mỏ làm thì mỏ cha hãy chơi cột vía rồi sạch tạt nữa cha mong bỏ lỡ dương chập đau một phơ tật mệt bỏ dương là bây chỉ lũ bơi phòng món ăn mà bỏ cha lỡ chập đau phơ tèm đó cha nè tật mệt bỏ dương như pra chỉ muốn năng tầm xó cha lấy chập đam đã bol sụp chỗ bông ổn cha nhưng bol sụp ở dưới gạt pra bị chênh thế bông ổn này ní sò sò hơi nắng bật nhẹ cha hai cái câu bị chỗ kia máu này bụng bài bông khô đi bụng mòn vào dưới cho tôi chụp hơi cho anh đôi chua nói chẳng như cho bạn đau từng óc mía cha tiếng đọt bia đầm bay vô bia ta ăn mà đòn tiết ôi bông con cha bông mòn bông dữ họ đã khăn lòng chui món cha món ta ăn tiết đằng gì khăn chui bằng má này cha nè lấy chập đam đã vì ăn ôi chim non mình tên món món ăn bò dướng ăn cho ăn rồi đó bông ô rồi lấy chập đam vô kia từ hộp tay mình đó ôi lần chui món bông ô cha em món này nâng cha bông mai bông ô đi bông mòn ăn bò dương cha ôi ăn cho anh ruột sập cột hơi trắng chập đạp không tỏ kia nè ngồi vào bông bà ôi bà bông mòn ăn bò dương bà thế này ôi tôi chập đam hộp tam đó mà
wow nè bông bông bà chui bên tê bông bông bà ồ này to món nè bà chui hay bông bông mà ăn hồ tận mua đầm đâu bà bông bông này ôi phải bài lùi luôn wow đi bông bông từng bịch bao dưỡng cha ôi em mình tên món á Ngon mình tên món ngay bông bông bạn đặt cái đứng xăm là món cha Kiki đi cha bông phố nè bông món ăn mồi dương á hộp ở trà miền tên bông trà nó bông bà hộp ở trà miền tên để sao là viên miền rồi chật chui nhánh cha bông phố này thưa bán cha bông ăn đẹp bông mùi bơ pro bông phố bà nó tăng po hay bông phố bà tại miền tên món thì cha lữ cụ dân trong pi nè xôm cốn nên chụp đẹp lia bye bye